Thông tin tiểu sử nghệ sĩ Tài Linh nữ nghệ sĩ Tài Linh. Tên thật là Huỳnh Thị Phú Nhuận, sinh năm 1956 tại Sài Gòn. Cha cô quê ở Bình Định, mẹ là người ở tỉnh Bến Tre. Hai ông bà là chủ tiệm may Ngọc Châu ở đường Ngô Tùng Châu. Một tiệm chuyên may Âu phục rất nổi tiếng ở Sài Gòn, Tài Linh có cái tên khai sinh Phú Nhuận. Phú Nhuận là kỷ niệm một làng quê xa lắc xa lơ của cha cô. Đó là thôn Phú Nhuận, Tổng Tài Lương, Phủ Bồng Sơn, tỉnh Quy Nhơn, cho nên tên của chị là Tài Lương. Tên em là Phú Nhuận Tài Linh có 7 chị em và ba người theo nghề hát và cùng nổi danh. Chị là nữ nghệ sĩ Tài Lương, đoàn cải lương Sài Gòn 3. Tài Lương đã cùng chồng là nghệ sĩ Minh Tâm đi định cư tại Pháp hồi tháng 5 năm 1981. Kế đó là nữ nghệ sĩ Tài Linh và em trai tên Huỳnh Trung Đức Xanh năm 1964. Nghệ danh là Trí Linh. Vợ của Trí Linh là nữ nghệ sĩ Vân Hà, con gái của soạn giả Vân An. Tài linh theo nghề hát cải lương là do hoàn cảnh đẩy đưa chứ không phải do tài linh thích cổ nhạc. Xin gia đình cho đi học cổ nhạc như trường hợp của Vũ Linh hay của Kim Tử Long, Ngọc Huyền về cổ nhạc, tân nhạc và tẩu hài. Trên lãnh vực nghệ thuật nào tài linh cũng thành đạt khó có người hơn cô về đời sống gia đình. Chồng của tài linh là nhạc sĩ Viết Cường. Viết Cường và Tài Linh là đôi bạn học thân thiết và yêu nhau từ khi còn cùng chung mái trường. Cả hai chung sống hạnh phúc đến nay hơn 20 năm. Có được hai con trai nay đã học thành tài, Tài Linh phấn đấu không ngừng về nghề nghiệp. Tánh tình hiền lành, dịu dàng, nếp sống bình dị nên thành công trong sự nghiệp sân khấu và đạt được hạnh phúc gia đình bền vững. Hiện nay Tài Linh và gia đình định cư ở nước Hoa Kỳ. Gần đây cô tham gia những chương trình hát cải lương ở quận Cam, ở San Jose và rất được khán giả đồng hương ở hải ngoại tán thưởng. Ba mắt, cuộc sống gia đình khó khăn, đi học cổ nhạc và có những vai diễn đầu tiên 1977 ba mắt. Cuộc sống gia đình khó khăn, đi học cổ nhạc và có những vai diễn đầu tiên năm 1977. Cha của Tài Linh bị bệnh, mất, thời buổi này tiệm may âu phục ế ẩm, bà mẹ giao cho cô con gái lớn quán xuyến tiệm may. Bà dẫn Tài Linh, Chí Linh và đứa con gái út về quê ở Bến Tre sinh sống. Nữ nghệ sĩ Tài Lương hát ở đoàn cải lương Sài Gòn 3 khi có dịp là cô về Bến Tre thăm mẹ và các kê mon sơ cuộc sống ở dưới quê khó khăn nên tài. Lương đưa Tài Linh về Sài Gòn, làm nhân viên bán vé hát của đoàn cải lương Sài Gòn 3. Năm 1977, Tài Linh được 21 tuổi. Cô thường ca tân nhạc trong các dịp sinh hoạt thanh niên trong đoàn cải lương Sài Gòn 3 cô được các nghệ sĩ trong đoàn như Thanh Điền, Thanh Kim Huệ ngợi khen, các nữ nghệ sĩ Lan Chi và Thùy Lan dạy cho Tài Linh ca cổ nhạc. Tài Linh học thêm ca cổ nhạc với nhạc sĩ Duy Khanh, con của nhạc sĩ Đàn Tranh Vĩ Trổ. Trưởng ban cổ nhạc, đoàn cải lương Sài Gòn 3, Tài Linh may mắn được các nghệ sĩ đàn anh đàn chị như Thanh Điền, Thanh Kim Huệ, Thúy Lan. Lan Chi, Hề Thanh Việt trong đoàn Cải Lương Sài Gòn ba chỉ dạy nghệ thuật ca diễn nên Tài Linh đã diễn xuất. Thành công hai vai diễn đầu tiên trên sân khấu đoàn Sài Gòn 3 là vai Mai trong vở Mái Tóc Người Vợ, Trẻ và vai Sa Rong trong vở Tình Ca Biên Giới. Tài Linh nghĩ đến người cha đã mất nên cô lấy tên cha là Ngọc Châu làm nghệ danh của mình. Tài Linh Ngọc Châu có nét đẹp thùy mị, như một con búp bê nhỏ nhắn dễ thương, giọng ca trong vút nhưng khi diễn chung với hai ngôi sao sân khấu Thanh Kim Huệ và Tài Lương thì Tài Linh, Ngọc Châu không thể nào bật sáng lên được. Năm 1981, dịp may mắn đã đến với Ngọc Châu khi nghệ sĩ quốc trầm bầu đoàn cải lương Nha Trang mời Ngọc Châu về làm đào tránh. Ngọc Châu thay đổi nghệ danh thành tên Tài Linh. Tài Linh đã diễn ở nhiều tỉnh miền Trung với các nghệ sĩ quốc trầm. Phương Dung, Vương Tuấn, Lệ Huyền, Thanh Hùng được khán giả miền Trung rất ái mộ qua các vở tuồng công chúa tóc thơm cây gậy thần tình ca biên giới từ năm 1981 đến năm 1988. Trong 7 năm liên tục, Tài Linh đã là đào tránh của các đoàn hát tiếng ca sông Cửu, Tây Ninh 2, Long Giang, Vũng Tàu 2, Cửu Long 1. Tài Linh đã đi lưu diễn qua các tỉnh miền Trung, miền Đông, miền Tây Hậu Giang với các tuồng công chúa tóc thơm tức là tuồng cụ sĩ vân công chúa được đổi tên tuồng tội của ai tức tuồng máu nhuộm sân chùa và các tuồng cổ tích dân gian như khoai lang dương ngọc phạm công cúc hoa thoại khanh châu tuấn lâm xanh xuân nương làm đào tránh cho đoàn minh tơ và nhanh chóng vụt sáng đến năm 1989 tài linh được đoàn cải lương minh tơ mời về hát thế vai cho nữ nghệ sĩ thùy dương vì thùy dương theo chồng đi định cư ở canada đây là một dịp may mắn đã chấp đôi cánh thiên thần cho tài linh bay cao và bay cao mãi trên bầu trời nghệ thuật ở đoàn minh tơ tài linh được diễn viên kiêm đạo diễn thanh tòng chỉ dạy cho những vũ đạo cơ bản của sân khấu tuồng cổ những bài ca hồ quảng, tài linh sáng dạ, tiếp thu mau, có duyên sân khấu, có sắc đẹp đằm thắm dịu dàng lại được mặc y phục cổ trang rực rỡ. Tài linh xuất hiện trong các vai nữ hoàng, công chúa, tài linh xinh đẹp một cách lạ lùng, sang trọng. Giọng ca sâu lắng mượt mà khiến cho khán giả si mê thần tượng tài linh thiên sắc lưỡng toàn tài linh hát trên sân khấu minh tơ thành công trong nhiều vai như hàn tố mai trong tuồng chảm trịnh ân vai điêu thuyền trong tuồng phụng nghi đình vai chúc anh đài trong tuồng lương sơn bá chúc anh đài vai Bọ tắc thiên và vai thái bình công chúa trong tuồng thái bình công chúa đặc biệt tài linh sáng chói nhất là vai Lý Thần Phi trong tuồng Bích Vân Cung kỳ án và được khán. Giả ưa thích qua kỹ thuật ca diễn và hình ảnh tuyệt đẹp của tài linh trong vai bàng quý phi tuồng. Cải lương hồ quảng bàng quý phi vở bích vân cung kỳ án được diễn hai năm liên tục ở Sài Gòn và các tỉnh đêm nào cũng đông nghẹt khán giả báo chí không ngớt khen ngợi tài linh. Khán giả săn đón, xin ảnh thần tượng tài linh, xin chữ ký và gần như lúc nào tài linh xuất hiện trên đường phố cũng bị rất đông khán giả vây quanh. Chào hỏi, chụp ảnh. Sang Mỹ định cư 2004 sang Mỹ định cư sang Mỹ định cư năm 2004 theo diện đoàn tụ gia đình. NS Tài Linh rời quê nhà trong nước mắt. Gia đình chị được cha chồng bảo lãnh. Lúc rời Việt Nam, Cuba, con trai chị, tên thật Đoàn Duy An, mới 23 tuổi. Nay thì chàng trai này đã là cha của hai cô bé và NS Tài Linh đã lên trước bà nội. Những năm đầu sang Mỹ, chị sinh sống bằng nghề làm móng ở Victor Villa. 3 năm sống ở đây đối với chị là những chuỗi ngày dài nhớ quê hương và ánh đèn sân khấu. So với các nghệ sĩ định cư tại Mỹ, NS Tài Linh ít nhận show biểu diễn. Năm 2008, khi gia đình chị dọn về Hàn Tinh Tân Bích, thành phố biển nằm trong khu Santa Ana, trung tâm định cư của người Việt ngoài nghề trang điểm và làm đẹp ở tiệm nail nổi tiếng của chị. Khán giả Kiều Bảo đã gặp lại một lý thần phi tài linh và nhiều vai diễn khác của chị trên đất Mỹ.